Xin chào các bạn, bây giờ cùng nhau thực hành cái khối lượng từ vựng sau khi mình đọc IELTS nhé. Đây là cái bài một cái đoạn văn trong một cái bài văn IELTS nói về cái sự ảnh hưởng của môi trường, sự ảnh hưởng của ngành công nghiệp gỗ trên môi trường. So let's go. So let's find out the meaning. That let's find out the no. It's not about finding out the meaning. Okay, of the words. It's about in this clip. I'm gonna use like these words to make cases. So let's go. Raw materials, environmental impacts of blockchain. So first of all, the environmental impacts of blockchain, or we can say the impacts of blockchain industry on the environment. So here cái nó đang dùng cái tính từ the environmental thì mình có thể đổi thành danh từ là environment. Thì khi mà mình đổi thành danh từ là environment, khi mình đổi thành danh từ environment thì bây giờ cái cách mà nó đi câu nó đã khác rồi. Tính từ the environmental impacts of blockchain thì danh từ là the impacts of blockchain industry on the environment. Impacts of something on something. The environmental influences of blockchain. Okay, if I use the word here, if I change the word impact to influences, I can say the environmental influences of blockchain, or I can say okay, the influences of blockchain industry. Instead of using the word blockchain industry, we can change it to the wood industry. So here we can switch it to wood industry, because it's very boring for us to use the same word all over again. So the environmental influences of blockchain, or we can say that the influence of wood industry on the environment. Blockchain means wood industry, or tree. Okay, we can say that tree felling industry, or we can say that tree cutting. Okay, cutting industry. So that is the way for you to create different names based on the structures of adjective, noun, and action verb in English. All right. So that is the first thing that I want you guys to know. And the second thing here, I love the word ecosystem. I love this word. Sorry, where is the word ecosystem? All right, so this is the word ecosystem, and then there's paragraph. We have to pay attention to the word both terrestrial and aquatic. So terrestrial means trên đất liền, aquatic means thủy sinh có nghĩa là sống ở dưới nước. Cho mình dịch cái từ thủy sinh của tiếng Việt á, không biết vận dụng trong tiếng Việt như thế nào luôn. Thì bây giờ mình dịch theo kiểu là under the water. So both on land living environment, or both, alright. Sorry, both on land living environment or underwater environment. Underwater living environment. Alright. So từ both, nó đang dùng tính với tính. Thì bây giờ thay vì dùng tính với tính thì trong cái văn viết và văn nói mình có thể dùng cái gì mấy bạn? Danh với danh. Nó chơi tính thì mình chơi ngược lại là danh. Và khi chơi danh thì bây giờ phải tạo ra những cái cụm từ. We need to create phrases, alright. Terrestrial, I think of the word like on land. Muốn tạo tính từ nhiều từ thì phải có gạch nối. We need to use a dash, okay, to connect two words together to form an adjective. And danh, okay, aquatic is an adjective, so I'm going to think of another adjective which is underwater. And they use the word ecosystem, that is hệ sinh thái có nghĩa là thế thái nhân tình sinh sống trong một cái hệ thống. Thì lúc này mình dùng cái gì mấy bạn? Dùng cái gì thì mình dùng một cái từ là hệ sinh thái ecosystem. Từ ecosystem có từ e thì mình có nhớ nó có từ được gọi là environment. Rồi còn cái từ system là có một cái hệ thống nào. We think of human beings, we think of Homo sapiens, we think of all the living creatures on the earth. So I'm going to use the word like living environment. So here the both terrestrial and aquatic thì mình có thể đổi thành là both on land living environment and underwater living environment. Như vậy thay vì instead of using the word terrestrial and aquatic in speaking skill, or in writing skill, we can say both on land living, both on land and underwater living environment. Alright, so let's go. Rồi bây giờ mình vô cái kiểu mà mình bóc ra những cái từ quan trọng mà mình thích mình nói nè. Bây giờ mình vô mình nói nè. Rồi bây giờ vô ha. So here, let's go. Vô bài nói.
The environmental impacts of blockchain, the environmental impacts of blockchain, okay, they are discussing the influences of wood industry on the environment. So okay, the wood industry's influences are discussed are well discussed in this paragraph. So khi mình dùng chủ động vị được thì mình dùng vị động chủ được, có nghĩa là khi dùng chủ động được thì mình sẽ dùng bị động được, thay vì suốt ngày mình nói trong văn nói và văn viết cứ dùng là chủ động vị là câu chủ động mà không dùng câu bị động là rất là chán. Như vậy cách mà để tăng band điểm, the way for you to increase the band, the ways for you to reach get the highest band of IELTS or C1 or C2 Cambridge, that is using a different structure, but you have to make sure of maintaining the same meaning of the sentence. So let's go. We say that the impacts of blockchain industry on the environment, or I say the influences of wood industry on the environment, or I have a right to make the sentence which is the influences of tree felling industry on the environment are thoroughly, are widely, are broadly discussed in this paragraph. They are showing me the word unharmed environment, untold harm to the environment, or I can say these kinds of harms are not allowed for the discussion in the public, but everybody in this society, everybody in this community know these damages, know these harmful effects of wood industry bring to the environment, but people are not allowed to speak of these harmful effects. So that is the reason why they use the word untold harm to the environment. All right, so let's put all these words into one topic for speaking skill. Let's go. Ok, vô ha. Rồi bây giờ mình sẽ dùng cái bài nói nè. Thì I'm gonna use the timer. Mình sẽ dùng cái gì mấy bạn? Cái đồng hồ. Come on, one minute for speaking only. Rồi chỉ có 3 phút nói thôi, 3 phút là quá tuyệt vời. 3 phút. Hoặc là 1 phút thôi ha. Cứ để cho nó ticking. Alright, so let's go. Okay, so after reading this paragraph, I have after reading the paragraph, brief information is collected by me. In this paragraph, the influences of wood industry on the environment are carefully and broadly discussed. People bring up the the harmful effects on the environment, but they are not allowed to mention these damages in the public. And the damages brought about from wood industry are both on land living environment and underwater living environment. Như vậy khi mà các bạn thấy khi mình nói mình đang dùng cấu trúc của bị động. Thứ nhất là the influences of blockchain of wood industry on the environment are thoroughly and broadly discussed in this paragraph. Đó là cấu trúc bị động, và kèm thêm là tính từ thâm ly là broadly và thoroughly discussed in the paragraph. Thay vì mình nói là this paragraph discusses the influences of luxury industry on the environment in a very complete way, or in a very clear way. Thay vào đó, instead of saying so, I'm going to use the passive voice, which is the influences, the severe influences, the crazy, the insane influences of wood industry on the environment
are thoroughly discussed in the paragraph. Cấu trúc bị động dùng nó hay hơn rất là nhiều. And people in this society are not allowed to speak of these harmful effects. Mình cũng lại dùng cấu trúc bị động vào cái cách được gọi là people are not allowed to speak of harmful effects, và thay vào đó mình có thể nâng cấp lên bằng cách là mình nói rằng là alright, in such a society, harm shouldn't be brought up in public. Dùng phrasal verb brought up có nghĩa là được đề cập đến. Brought about có nghĩa là được bring about cái gì đó là triển khai cái gì đó. I bring about the plan, it means that I carry out the plan, I execute the plan, I conduct a plan, I do what I say, I do what I plan. Nhưng mà ở đây I'm not carrying out any acts. I'm just saying that I am mentioning something in the public. So I say that the harm to the environment is not publicly brought up. That's it. Rồi, đó là cách nói ha. Bây giờ mình nói ha, mình không dùng tiếng Việt nữa, mấy bạn cũng rất là mệt nhưng mà phê nha. Rồi, let's go. Alright, after researching such a paragraph in the Barron's IELTS book, the topic today, is the influences of wood industry on the environment. And these severe effects of tree felling industry on such an environment are thoroughly discussed in the paragraph in order for students to get proper knowledge of untold harm to the environment. The harm to the environment is not allowed to be brought up in the public. These harmful effects are well known by the people and by each individual in the society, but nobody has a right to bring these effects up for some reasons. So, alright, they know everything about the effects of logging industry on the environment, but people choose to keep quiet. And they know, and they thoroughly know the relation between the effects of logging industry on the environment and the damages on the ecosystem, the living environment, both on land and under the water. That's it. Xong một bài nói đơn giản là chỉ nói về những cái sự ảnh hưởng, những cái tác hại của môi trường mà thôi, đối với cái ngành công nghiệp gỗ. Thế thôi. Cảm ơn mấy bạn rất nhiều. Rồi, mình sẽ ngưng video tại đây nha. Đây là cái video thứ hai nhé. Bóc từ ra để